Vì theo sự quan sát của ban tổ chức chúng ta thấy có những cái phần dự thi của các thí sinh đã chuẩn bị xong, cho nên các anh chị chúng ta nếu mà chúng ta xong sớm thì chúng ta sẽ giơ tay lên để ban giám khảo và bộ phận thư ký người ta dễ dàng nhận thấy và sẽ đến chấm điểm cho các anh chị. Theo như thời điểm nhận thấy của ban tổ chức thì chúng tôi thấy rằng cuộc thi chúng ta đã trải qua được 15 phút. Các anh chị thí sinh còn lại chúng ta cũng từ từ thao tác khoan nôn nóng vì chúng ta còn nửa tiếng nữa cho các phần chế biến của mình.